Chương 3. Học tập phải có lý tưởng cao cả. 1. Ấp ủ lý tưởng. Học tập là con đường ngắn nhất đi tới thành công. Sống trên đời không thể không có ước mơ. Những người làm nên nghiệp lớn trên giới đều do có ước mơ mà thành. Không có ước mơ thì không có hy vọng. Không có hy vọng thì sẽ không có thành công. Cuộc sống cũng sẽ không có đam mê. Ước mơ ở đây chính là lý tưởng. Có lý tưởng thì học tập là con đường ngắn nhất dẫn tới thành công. Chúng ta có lẽ đều biết, tỷ phú giàu nhất thế giới Bill Gates chưa tốt nghiệp đại học đã bỏ dở ra ngoài lập nghiệp. Nhưng rất ít người biết rằng, Bill Gates là người đọc sách rất nhiều. Thậm chí ngay lúc ông mới 9 tuổi đã đọc gần hết bộ bách khoa toàn thư. Và trong hơn mấy chục năm làm việc trong chuyên ngành máy tính, các loại sách báo tài liệu ông từng đọc có thể nói là không đếm xuể. Học tập là con đường tốt nhất để một người có thể thành tài. Chúng ta hãy cùng nhìn lại câu chuyện của nhà khoa học Einstein. Đầu năm 1895, đất trời vào xuân, vạn vật đâm chồi nảy lộc, còn Einstein trong lòng nặng trĩu. Cảnh đẹp trước mắt dường như không làm ông hứng thú chút nào. Lúc ấy ông đã 16 tuổi, mà theo luật quy định thì nam thanh niên phải rời nước Đức trước 17 tuổi mới không phải trở về đi lính. Einstein đột nhiên ý thức được rằng mình nhất định phải rời nước Đức, nhưng ông còn chưa tốt nghiệp trung học. Nếu bỏ học giữa chừng, không lấy được bằng tốt nghiệp thì sẽ làm sao đây? Vốn là người hiền lành và đơn giản, trong tình huống cấp bách ông liền nảy ra một ý tưởng tự mình cho là rất hay. Đó là nhờ thầy dạy toán viết cho một tờ giấy chứng nhận rằng ông có thành tích toán vượt bậc, đã sớm đạt đến trình độ đại học. Ông còn nhờ một bác sĩ quen kiếm cho cái giấy chứng nhận bệnh lý bị suy nhược thần kinh. Cần phải về nhà tĩnh dưỡng. Einstein tưởng có được 2 tờ giấy chứng nhận là có thể thoát khỏi nơi đáng sợ này. Ai ngờ, khi ông chưa kịp nộp đơn xin thì bị giáo viên chủ nhiệm gọi lên, với lý do làm xấu môi trường học tập của lớp, không tuân thủ kỷ luật của trường, nên buộc ông thôi học. Einstein đó cả mặt, nhưng dù là bất cứ lý do gì, chỉ cần rời khỏi ngôi trường này, ông đều sẵn lòng, chẳng có tâm trí đâu mà để ý những chuyện khác. Năm ấy, ông rời khỏi Munich, nơi mình đã sống 14 năm, để lên tàu tới Ý. Một ngày mùa xuân năm 1895, đoàn tàu hơi nước dừng tại ga Milan. Chàng thanh niên trẻ dựa đầu vào cửa sổ toa tàu chợt như bừng tỉnh khỏi những suy nghĩ miên man. Milan đây rồi. Nơi đây có người thân của ta. Nơi có tự do mà ta hằng mong ước. Có trời xanh nước biếc, mây trắng bay. Nghĩ bụng cuối cùng cũng được như mong muốn. Thoát khỏi cái lồng sắt ngạt thở của nước Đức. Bất giác ông thở dài nhẹ nhõm. Trên suốt chặng đường, Einstein nhìn ngắm cảnh vật ở Ý qua ô cửa sổ toa tàu. Thấy hàng đoàn người quần áo tả tơi nhưng tinh thần phấn chấn. Không biết đang đi đâu. Hầu hết trong số họ đều dắt theo một con lửa cõng trên lưng toàn bộ gia tài của họ. Họ đang đi đâu đây? Einstein hiếu kỳ liền hỏi người hành khách ngồi bên. Đi ra nước ngoài tìm kiếm hạnh phúc đấy. Người đó trả lời. Thật là buồn cười. Einstein nghĩ bụng. Họ thì ra nước ngoài tìm kiếm hạnh phúc, trong khi mình lại tìm đến đây. Rốt cuộc thì nơi đâu mới thực sự là nơi hạnh phúc? Lúc đó nước Mỹ đang trong thời kỳ phát triển mạnh. Ở đó mênh mông những vùng đất hoang chờ người đến khai khẩn. Công nghiệp phát triển như vũ bão cũng cần một lượng lớn công nhân. Có rất nhiều người ở châu Âu đã tới nước Mỹ vào thời gian này để thực hiện ước mơ của mình. Hạnh phúc không đơn giản như Einstein tưởng tượng. Vừa xuống tàu, đón ông là gương mặt đầy lo lắng của cha. Hóa ra, Einstein không được đi học, vì trường Đức ở đây chỉ nhận học sinh dưới 13 tuổi, mà không có bằng tốt nghiệp trung học thì cũng không vào được đại học. Einstein lúc đó dẫu sao vẫn là một cậu bé. Với ông, những nỗi lo đó không bằng niềm hứng thú mà mảnh đất mới này đem lại. Nước Ý thực sự là một nơi khiến người ta say mê. Lịch sử lâu đời, văn hóa phồn vinh, những đền thờ cổ, ô ma, những bảo tàng, nhà trưng bày tranh, cung điện và những nông trại đẹp như trong tranh. Con người thì vui vẻ, hiếu khách, cung cách thoải mái không gò bó. Bất kể đang làm việc hay đi chơi, họ đều vui vẻ, tràn đầy cảm xúc. Đến đâu cũng nghe thấy tiếng đàn tiếng hát và những giọng ca đầy nhựa sống. Einstein cuối cùng cũng được tự do ở ngoài trường học, đắm mình trong ánh nắng ấm áp và cảnh sắc tuyệt vời nơi đây. Cảm giác tự do về tinh thần khiến Einstein như một quả bóng căng đầy sức sống. Nhưng rồi, cuộc sống không thể cứ mãi như thế. Việc kinh doanh của cha Einstein ngày càng xấu đi.
Ông không còn đủ khả năng để cho con trai đi học. Einstein bắt buộc phải có kế hoạch cho tương lai của mình. Ông yêu thích toán học và vật lý nhưng làm thế nào để vào được đại học lại là cả một vấn đề. Lúc này ông được biết, trường đại học công nghiệp liên bang Zurich không bắt buộc học sinh phải có bằng tốt nghiệp phổ thông trung học. Tháng 10 năm ấy, ông lên tàu đi Zurich tham gia kỳ thi đầu vào của trường đại học công nghiệp liên bang Zurich. Kết quả là ngoài môn toán và vật lý đạt điểm xuất sắc ra, các môn thi khác đều không cao. Ông đành chấp nhận gợi ý của trường, đi bổ túc thêm một số môn trong chương trình trung học ở một thị trấn nhỏ gần đó. Thị trấn có sông, có núi, phong cảnh hữu tình. Trường trung học ở đây cũng rất khác với ở Đức. Họ tôn trọng học sinh, cố gắng mở ra cho học sinh thấy sức hấp dẫn của tri thức và khoa học, để trí lực của các em được tự do phát triển, khích lệ khát vọng tìm tòi kiến thức của học sinh. Einstein lần đầu tiên trong đời thấy yêu trường học. Thầy cô rất gần gũi. Học sinh được tự do nêu câu hỏi, nghiên cứu vấn đề. Einstein đã thay đổi. Từ một cậu bé rụt rè, ít nói ở Munich giờ đây trở thành một thanh niên có tiếng cười sảng khoái, bước đi vững chãi, tràn đầy nhiệt huyết. Trong bài viết kế hoạch trong tương lai của tôi, ông đã nhiệt tình bày tỏ khát vọng của mình về tương lai, vẽ ra một bức tranh tươi đẹp. Để thực hiện được ước mơ của mình, Einstein từ một người không chịu học biến thành người chủ động, khát khao tìm tòi kiến thức. Chính sự thay đổi này khiến Einstein cảm nhận được niềm hạnh phúc vô bờ khi vẫy vùng trong đại dương kiến thức và cũng từ đó bước vào con đường vĩ đại về phát minh và nghiên cứu khoa học, cuối cùng trở thành bậc thầy về nghiên cứu khoa học. Thời đại ngày nay tuy đã khác, nhưng sống có lý vô cùng quan trọng. Người có lý tưởng, có hoài bão khát vọng, cho dù bạn ở trong trường học hay trong xã hội, cho dù hoàn cảnh sống của bạn có tồi tệ đến đâu, cho dù điều kiện học hành có thiếu thốn đến thế nào, chỉ cần bạn muốn thay đổi chính mình, thì nhất định sẽ thực hiện được ước mơ của mình. 2. Hãy để ước mơ dẫn đường để bạn che va cho cuộc đời của chúng ta. Thời thanh thiếu niên là thời kỳ then chốt trong cuộc đời mỗi chúng ta. Chúng ta cần ghi nhớ một điều, chúng ta chính là kiến trúc sư của cuộc đời mình. Ước mơ và bức tranh tương lai mà chúng ta vẽ ra hôm nay quyết định hình ảnh của chúng ta trong tương lai. Tiền đồ và vận mệnh trong tương lai đều nằm trong tay mỗi chúng ta. Tấm vé hôm nay các bạn mua được sẽ quyết định ngày mai bạn sẽ đi đến nơi nào. Cuộc đời giống như con thuyền đi trong đêm. Nếu không có ngọn hải đăng dẫn đường thì sẽ mất phương hướng. Chúng ta từng xem bộ phim nàng Dae Jang Ji-eum. Nhân vật chính trong phim vì sao có thể không ngừng chiến thắng bản thân, chiến thắng hoàn cảnh. Mới 7 tuổi đầu, sao Dae Jang Ji-eum có thể vào cung? Mới 8 tuổi có thể chịu phạt đội chậu nước trên đầu cả đêm để được tham gia thi tuyển. Ở ra Jehun, nơi khiến người ta tuyệt vọng như vậy, Dae Jang Ji-eum lại được đặt cách chiêu hồi về cung. Nhiều lần bị bức hại bởi gia tộc họ Choi. Vì sao Dae Jang Ji-eum vẫn giữ vững được tinh thần? Phải cảm ơn mẹ của Dae Jang Ji-eum. Người mẹ vĩ đại này trước khi rời khỏi nhân thế đã trao tặng cho con gái một lý tưởng mạnh mẽ, một món quà vô giá. Đó chính là giúp Dae Jang Ji-eum gây dựng ước mơ to lớn, trở thành thượng cung tổng quản. Có giấc mơ này, khi những kiếp lần lượt tới, Jang Ji-eum chỉ cần nghĩ tới ước mơ của mình là lại tràn đầy sức mạnh. Ước mơ giúp Jang Ji-eum có được dũng khí để chiến thắng chính mình và chiến thắng mọi hoàn cảnh. Nhưng nhiều người vì thời trẻ không có ước mơ nên cả đời hối tiếc. Có hai anh em nhà kia đi du lịch về đến nhà. Căn hộ của họ nằm ở tầng 80 của tòa nhà. Lại đúng lúc mất điện. Họ quyết định leo cầu thang bộ. Trèo đến tầng thứ 20. Mệt không chịu nổi nên hai anh em đành vứt lại ba lô hành lý. Định rằng khi có điện sẽ đi thang máy xuống lấy. Trèo đến tầng 40. Hai anh em cãi nhau xem có nên tiếp tục trèo hay không. Đến khi trèo đến tầng 60, người anh mặt mũi bần thần. Người em cũng hoàn toàn đờ đẫn. Đến lúc này rồi, đành tiếp tục leo thôi. Chật vật mãi cuối cùng cũng tới tầng 80. Đứng trước cửa nhà mới ớ người ra, chìa khóa để ở trong ba lô vứt dưới tầng 20 rồi. Câu chuyện này cũng giống như cuộc đời của chúng ta vậy. Thời tuổi trẻ, tuy còn non nớt, nhưng lại luôn là nơi bắt nguồn những ước mơ. 40 tuổi hiểu đời, từng trái nhưng lại là nơi chôn vùi những ước mơ. Đến 80 tuổi, sắp rời xa cõi đời mới ngồi nghiền ngẫm lại. Dường như có điều gì đó chưa làm tròn. Mới nhận ra, bao nhiêu mơ ước đều đã để lại ở những năm tháng thanh xuân tuổi đôi mươi. Có mơ ước mới có thành công.
Không bao giờ có của từ trên trời rơi xuống. Phải tự mình phấn đấu mới giành được thành quả tốt đẹp. Một vài người cho rằng thành công là do may mắn. Họ cả ngày chẳng làm gì, chỉ ngồi đợi thành công tự rơi vào đầu mình. Thực tế, có những người trở thành ngôi sao nổi tiếng chỉ sau một đêm, nhưng thực chất họ có cả quá trình phấn đấu mà không phải ai cũng biết. Họ đã đổ bao mồ hôi, nước mắt trên con đường đi tới thành công. Họ phải bỏ ra công sức gấp nhiều lần người bình thường, ôm ấp ước mơ, nỗ lực lăn lộn hết mình. Bà Condoleezza Rice sinh ra ở khu vực cách ly chủng tộc Birmingham, Alabama. Vì là người da đen nên từ nhỏ đã bị người da trắng kỳ thị. Nhưng bà luôn ghi nhớ câu nói của mẹ, muốn thay đổi địa vị thấp hèn trong xã hội chỉ có cách làm tốt hơn người khác, tốt hơn nữa mới có cơ hội. Từ đó, bà ôm ấp một ước mơ, nỗ lực học tập, bởi bà tin rằng chỉ có giáo dục mới giúp mình có kiến thức giúp mình làm tốt hơn người. Giáo dục không chỉ là cách để bà hoàn thiện bản thân mà còn là vũ khí bảo vệ danh dự và vượt qua sự tầm thường. Cuối cùng, bằng sự nỗ lực của bản thân, bà trở thành Ngoại trưởng Mỹ, vinh dự trở thành người phụ nữ quyền lực nhất thế giới năm 2004 do tạp chí Forbes bình chọn. Sự thành công của Condoleezza Rice, đúng như lời mẹ bà đã nói, chỉ cần có ước mơ và biết phấn đấu vì nó, ta có thể làm nên việc lớn. Hãy để ước mơ làm ánh sáng dẫn đường, mang theo lòng tự tin, trang bị tinh thần nỗ lực, chịu khó, đón lấy ánh mặt trời rạng rỡ và khởi hành trên con đường tìm kiếm sự thành công. Có ước mơ mới có thành công. Hãy nỗ lực hết mình để thực hiện ước mơ. Có quyết tâm mới có chiến thắng. Hãy tin rằng thành công cuối cùng sẽ thuộc về bạn. 3. Bạn chính là kho báu lớn nhất. Diễn giả nổi tiếng người Mỹ Russell Conwell trong cuốn sách Mẫu of Diamonds, tạm dịch, mảnh đất kim cương, có kể một câu chuyện rất đáng suy ngẫm. Ngày xưa, một người Ba Tư sống ở nơi cách sông Ân không xa, tên là Ali Hafez. Ali là chủ một nông trại rất lớn, có vườn trái cây, ruộng lúa và vườn hoa. Ông ta còn cho vay lấy lãi và cảm thấy thỏa mãn vì sự giàu có của mình. Một hôm, có người tăng lữ ghé thăm Ali. Vị tăng lữ này là nhà thông thái đến từ phương Đông. Ông ngồi xuống bên đống lửa và kể cho Ali nghe, thế giới của chúng ta đã hình thành như thế nào. Ông nói, ban đầu thế giới của chúng ta chỉ là đám mây bụi và khí. Vị thần vạn năng chọc một ngón tay vào đó và chậm chậm khuấy. Rồi khuấy nhanh dần, cho đến khi cục khói đó biến thành một quả cầu lửa. Sau đó quả cầu lửa quay tròn lăn trong không trung. Những chất dung nham từ quả cầu lửa văng ra, bị làm lạnh rồi nhanh chóng trở thành đá hoa cương. Sau đó là đồng, sau nữa là bạc, rồi đến vàng, sau vàng là kim cương. Vị tăng lữ nói, mỗi viên kim cương là sự kết tinh của ánh nắng mặt trời. Cho tới bây giờ nhìn lại thì quan điểm này cũng đúng về mặt khoa học. Bởi vì kim cương là sự kết tủa của bụi cho đến từ mặt trời. Vị tăng lữ nói với Ali, nếu có một viên kim cương to bằng ngón tay cái thì ông có thể mua lại cả vương quốc này. Nếu có một mỏ kim cương thì dựa vào tài lực của mình, ông có thể cho các con mình ngồi lên ngôi báu. Ali nghe xong câu chuyện về kim cương, biết được giá trị to lớn của nó. Đêm đó khi đi ngủ nằm nghĩ thấy mình đúng là một người nghèo. Thực ra ông ta chẳng mất đi thứ gì, chỉ vì không cảm thấy thỏa mãn nên cảm thấy mình nghèo túng. Ông ta thầm quyết chí, ta cần phải có một mỏ kim cương. Đêm đó, ông ta mất ngủ. Sáng sớm hôm sau, Ali dựng vị tăng lữ dậy, nói với ông ta, ông làm ơn hãy cho tôi biết có thể tìm thấy kim cương ở đâu. Kim cương? Ông cần kim cương để làm gì? Đương nhiên là vì tôi muốn thật là giàu có. Được thôi, hãy đi tìm kim cương đi. Điều ông cần làm là, hãy đi tìm. Rồi ông sẽ có được chúng nhưng tôi không biết đi tìm ở đâu. Nếu ông tìm thấy một con sông, nước sông chảy qua cát trắng, hai bên là núi cao, ông sẽ tìm thấy kim cương trong số cát trắng kia. Tôi không tin có một dòng sông như vậy. Có chứ, những dòng sông như vậy rất nhiều. Điều ông cần làm là đi tìm chúng. Rồi ông sẽ có được kim cương, Ali nói. Được, tôi sẽ đi. Thế là Ali bán nông trại, thu gom hết tiền hàng, nhờ hàng xóm chăm sóc gia đình hộ, lên đường đi tìm kim cương vào một buổi sớm tinh mơ. Tôi nghĩ chắc ông ta sẽ bắt đầu tìm kiếm từ núi Mặt Trăng. Sau đó ông ta đến Palestine, sau đó dịch chuyển dần tới châu Âu. Cuối cùng,
không một xu dính túi, áo quần tả tơi, khốn khổ vô cùng. Một hôm, ông ta đứng bên bờ biển ở vịnh Barcelona, một con sóng lớn ập tới. Con người khổ hạnh đáng thương ấy không chống chọi nổi, bèn nhảy vào con sóng đang xô tới, rồi chìm nghỉm trong cơn sóng bạc đầu, không bao giờ đứng lên được nữa. Sau khi Ali chết không lâu, người mua lại nông trại của ông dắt Lạc Đà đến vườn hoa uống nước. Con suối trong khu vườn rất nông. Khi Lạc Đà nhúng mũi xuống nước, người ấy phát hiện trong làn cát trắng dưới đáy nước ánh lên một thứ ánh sáng kỳ lạ. Lần theo làn ánh sáng này, ông ấy đào ra một hòn đá đen, sáng như ánh cầu vồng. Ông ta bèn đem viên đá vào trong nhà, đặt trên giá lò sưởi ở giữa nhà, rồi cũng quên bằng đi. Vài ngày sau, người tăng lữ ghé qua nông trại, vừa mở cửa phòng khách, nhìn thấy ánh sáng phát ra từ trên kệ lò sưởi. Ông ta liền lao tới, thốt lên, đây là kim cương. Có phải Ali đã về rồi phải không? Đâu có. Ali chưa trở về. Đó cũng không phải là kim cương, chỉ là cục đá mà thôi. Tôi nhặt được ở ngay trong vườn hoa nhà tôi đấy mà. Nhưng vị tăng nhân nói, tôi biết về kim cương mà. Tôi có thể khẳng định đây chính là kim cương. Sau đó, họ cùng chạy ra vườn, dùng tay vốc cát lên. Trời ạ! Họ phát hiện một viên đá quý còn đẹp hơn và giá trị hơn nhiều. Mỏ kim cương Golconda đã được phát hiện ra như thế đấy. Đây là mỏ kim cương có giá trị lớn nhất trong lịch sử nhân loại, vượt qua cả mỏ Kimberley. Viên kim cương Orlov trên vương miện của Nga Hoàng, viên kim cương lớn nhất thế giới cũng được khai thác từ mỏ kim cương này. Về xem xong câu chuyện trên, liệu bạn có nghĩ, biết đâu chính mình cũng là một mỏ kim cương, chỉ có điều không chịu bỏ thời gian nhìn rõ. Con người ta thường hết lòng ngưỡng mộ những thứ tốt đẹp của người khác mà quên mất bản thân mình. Có thể mình cũng có những thứ còn tốt hơn của người ta. 4. Là một người có chí hướng lớn. Một người trẻ tuổi kiệt xuất phải là người có chí hướng lớn. Bởi vì, mục tiêu theo đuổi của một người càng cao thì tiềm năng trong con người ấy càng được phát huy một cách tối đa. Tài của anh ta sẽ được phát triển càng nhanh. Con người vĩ đại hay nhỏ bé đều quyết định bởi chí hướng và lý tưởng của người ấy. Nghị lực vĩ đại chỉ dành cho mục tiêu vĩ đại. Tác giả nổi tiếng người Mỹ Spencer Johnson cho rằng, lý tưởng nếu chân thành và được giữ vững thì nhất định sẽ khơi dậy tiềm năng to lớn trong con người, sẽ giúp ta vượt qua mọi trở ngại gian khó, đạt được thành công. Lý tưởng là một dạng tưởng tượng có lý trí căn cứ hiện thực, là sự theo đuổi của con người đối với bản thân, đối với sự phát triển của xã hội. Lý tưởng cao đẹp tất sẽ sinh ra sức mạnh to lớn. Một người có lý tưởng lớn thường có cả lòng quyết tâm kiên định, lòng tự tin và nghị lực, không dao động, không chùn bước, không mất phương hướng trước khó khăn. Những học sinh có lý tưởng xa rộng thường có động lực mạnh mẽ, tích cực, tự giác, chủ động, ý chí cao, vì thế thường có thành tích xuất sắc. Ngược lại, những học sinh mà không có dự định trong tương lai sẽ làm công việc gì, không biết tương lai sẽ trở thành người thế nào, không có mục tiêu rõ ràng, biểu hiện trong học tập cũng tiêu cực, bị động, ứng phó cho xong. Vì vậy, để xây dựng lý tưởng xa rộng, phải không ngừng tự hỏi mình học vì cái gì. Trong tương lai mình sẽ làm được điều gì cho xã hội. Trong tương lai mình sẽ trở thành người như thế nào. Rồi cẩn thận viết ra những câu trả lời, rồi dán lên tường trong phòng khách hoặc ở đầu giường, trước bàn học, có thể nhìn thấy thường xuyên nhằm không ngừng khích lệ bản thân. Các em thân mến, các em có những ước mơ to lớn nào không? Nếu không có thì các em hãy tìm cho mình một ước mơ. Đồng thời, các em phải thực hiện ước mơ của mình. Và bước đầu tiên chính là học tập thật tốt. Trong quá trình học tập, ước mơ ấy sẽ đem lại cho các em động lực to lớn. Vì vậy, cuộc đời các em không thể không có ước mơ. Bởi vì một người có lý tưởng cao cả, ngay cả khi gian khổ nhất cũng cảm thấy hạnh phúc. Sau đây là bức thư, mỗi người ước mơ vươn tới thành công đều cần biết tự khích lệ bản thân. Thư gửi con trai của bậc thầy về kinh doanh, chuyên gia nổi tiếng người Mỹ Jack Welch. Con trai yêu quý. Còn nhớ lần trước khi con nói với cha về ước mơ của con. Lúc đó cha đang bận công việc nên không có thời gian trò chuyện cùng con. Cha cảm thấy rất áy náy. Bây giờ cha sẽ chia sẻ cùng con nhé. Trước hết chúng ta cùng xem câu chuyện dưới đây. Chủ tịch công ty marketing và phát triển kinh doanh Lontos ở Orlando,
Bà Pam Lontos, trong bài diễn thuyết của mình đã mô tả kỹ lưỡng những gì bà đã trải qua trên con đường tiến đến ước mơ của mình. Nhiều năm trước, Lontos là một bà nội trợ béo phì, mỗi ngày ngủ đến 18 tiếng đồng hồ. Một hôm, bà bỗng nhiên cảm thấy quá chán ghét cuộc sống như vậy nên quyết tâm thay đổi. Bà bắt đầu nghe những băng ghi âm nói về sống tích cực. Trong băng nói rằng, mỗi ngày cần lặp lại 3 lần tuyên ngôn tích cực với bản thân. Thế là mỗi ngày bà nói đến 50 lần. Trong băng nói rằng, luôn phải có một hình mẫu thành công cố định ở trong đầu. Bà cũng làm theo răm rắp. Bà lấy ảnh của một diễn viên đẹp kiểu khỏe mạnh dán ở trên tường. Chỉ có điều, bà thay phần đầu bằng ảnh của chính mình. Bà nhiều lần vẽ ra trong đầu một hình ảnh bản thân hướng ngoại, gọn gàng, tự tin. Sau một thời gian, bà phát hiện bức ảnh và người thật dần khớp với nhau. Bà không những giảm được 20 kg, mà còn tự tin hơn rất nhiều, cũng bắt đầu chịu khó vận động. Sau đó, bà tìm được một công việc bán hàng. Đồng thời, bà cũng tưởng tượng mình trở thành người bán hàng xuất sắc nhất. Không lâu sau, bà đã làm được điều đó. Sau đó bà quyết định chuyển đến đài phát thanh làm nhân viên bán hàng trên sóng radio. Bà còn giả định mình sẽ làm ở trên kênh nào. Nhưng trên thực tế, giám đốc đài phát thanh đã nói đi nói lại rằng đài không còn vị trí trống, cũng không muốn gặp Lontos. Nhưng ý chí ngày một kiên định khiến Lontos không muốn chấp nhận bất cứ một chữ không nào nữa. Bà quyết định dựng lều trước cửa văn phòng làm việc của giám đốc đài phát thanh, cho đến khi vị giám đốc này đồng ý gặp bà. Tất nhiên, cuối cùng bà cũng có được công việc vốn không hề tồn tại trước đó. Dùng tư tưởng tích cực, tuyên ngôn với chính mình, cùng với sự cần cù nỗ lực phi thường, Lontos không ngừng thăng tiến, đến vị trí giám đốc nghiệp vụ của đài phát thanh. Thành tích quảng cáo vốn không mấy khả quan của đài dưới sự tích cực và nỗ lực của bà đã tăng trưởng một cách thần kỳ, gấp 7 lần lúc trước. Trong thời gian chưa tới 2 năm, Lontos trở thành phó chủ tịch công ty phát thanh Silock, thuộc tập đoàn Disney. Sau đó, bà đứng ra mở công ty riêng. Trải nghiệm của Lontos hướng dẫn cho chúng ta cách làm thế nào để vẽ ra hình ảnh thành công trong đầu, xác nhận và thực hiện nó. Thường thì chúng ta luôn dựa vào khái niệm bản thân để định ra mục tiêu. Người có hình dung về bản thân tốt, thì mục tiêu cũng thường xa rộng. Ngược lại, hình dung về bản thân tiêu cực thường ngay từ đầu đã không muốn tin mình có thể thực hiện được ước mơ. Chính vì vậy, nhờ vào việc không ngừng tưởng tượng ra trong đầu hình tượng cá nhân mới mẻ, tốt đẹp, chúng ta có thể từng bước thay đổi hướng đi của cuộc đời. Tất cả những người thành công, trước khi thực sự biến ước mơ của mình thành hiện thực, họ đều vận dụng sức tưởng tượng của bản thân, thấy trước được viễn cảnh thành công của mình. Cho dù lúc đầu họ có thể nghèo khó đến đâu, dù thời gian họ được thụ hưởng giáo dục chính quy ngắn ngủi đến đâu, hay những người mà họ quen biết ít ỏi đến đâu, họ đều tưởng tượng mình sẽ thành công. Họ tự tin rằng mình sẽ thành công, thì cuộc sống cũng sẽ đáp lại ước mơ của họ bằng hiện thực, phù hợp với niềm tin vào thành công mà họ mong đợi. Một người muốn có thành công, trước hết phải có ước mơ, đồng thời cần không ngừng tự giáo dục, tự tạo dựng, tự khích lệ bản thân bằng những tuyên ngôn khẳng định. Thành công luôn dành cho những người biết tin vào ước mơ và dám ước mơ. Con trai, con đã có ước mơ của mình. Điều này rất tốt. Chứng tỏ con đã có mục tiêu, cầu mong được thành công. Điều đó đáng để chúc mừng. Những gì còn lại cần làm đó là hành động. Hãy đạt tới mơ ước của mình bằng niềm tin vào ước mơ và hành động thực tiễn để thực hiện những ước mơ đó. Chúc giấc mơ của con thành hiện thực. Yêu con. Chương 4. Cần cù tạo nên tài năng và mang lại tri thức đích thực. 1. Nói không với lười biếng. Cần cù tạo nên nhân tài. Chúng ta đều biết câu chuyện thỏ và rùa. Nhưng nếu không phải là người từng trải thì là khó có thể hiểu được ý nghĩa thực sự của nó. Ý nghĩa của câu chuyện này đến nay vẫn luôn có giá trị. Rùa và thỏ thi chạy. Rùa chậm, thỏ nhanh. Lẽ ra thỏ phải thắng chắc rồi mới phải. Nhưng thỏ tự cao tự đại, tự cho mình giỏi giang. Chạy một hồi không thấy bóng dáng rùa đâu. Liền ngồi nghỉ, rồi ngủ quên mất lúc nào không hay. Trong lòng vẫn ung dung nghĩ ra cảnh lát nữa mình sẽ giành giải nhất, còn chế giễu rùa chậm chạp. Nhưng rùa, bằng sự kiên trì của mình, từng bước tiến về phía trước, kết quả về đích trước cả thỏ. Trong học tập cũng như vậy,
không được kiêu ngạo, tự mãn, nhất định phải duy trì phong độ, khiêm tốn, cần cù học tập, cần có tinh thần nước chảy đá mòn, tránh việc đánh trống bỏ dùi, đuổi đực đuổi cái. Chi bằng sự khắc khổ cần cù, miệt mài bền bỉ mới có thể tiến bộ trên con đường học tập. Một người ban đầu không chịu khó học tập cũng không sao. Quan trọng là sau khi ý thức được tâm quan của việc học thì bắt đầu biết khổ luyện, chăm chỉ. Cũng đừng cho rằng mình không được trời phú cho năng khiếu nên học tập trì trệ. Trên đời này không có ai vừa sinh ra đã giỏi cả. Từ cổ chí kim, những câu chuyện về cần cù bù thông minh nhiều vô kể. Khi bạn đã hạ quyết tâm học tập để thành tài thì đừng để ý đến ánh mắt của người khác. Chỉ cần bạn trở thành một người ham học thì thầy cô, bạn bè sẽ có ánh mắt khen ngợi và tôn trọng đối với bạn. Chúng ta cần phải tin rằng mỗi con người đều có thể học tập tốt. Việc học không phân biệt sang hèn. Quan trọng ở hai chữ cần cù. Cho dù hoàn cảnh gia đình có khó khăn đến đâu cũng phải tìm mọi cách kiên trì học tập. Sau này mới có thể thoát khỏi cảnh nghèo khó. Không cúi đầu khuất phục trước hoàn cảnh khắc nghiệt, nghèo khó. Những con người bình thường xuất thân bần hàn nhưng biết quyết chí học tập vươn lên thì cũng có thể làm nên nghiệp lớn. Ngược lại, những người xuất thân giàu có luôn cho rằng gia tài đầy ắp, không cần phải cố gắng học hành làm chi. Đến lúc tuổi già, vì thiếu tri thức, tư tưởng tầm thường nên rất có khả năng rơi vào cảnh bần hàn. 2. Chịu khó học tập, thay đổi số phận. Chúng ta cần tin tưởng rằng cần cù tạo nên thiên tài. Chịu khó học tập có thể thay đổi số phận. Nhất định không được lấy xuất thân nghèo khó làm lý do để không đi học. Tự ti mặc cảm, tự coi thường bản thân là điều đáng buồn nhất trên đời. Đục tường mượn ánh sáng là một câu chuyện vô cùng cảm động, kể về một người tên là Khuông Hằng, sinh ra trong gia đình nông dân nghèo khó. Khi còn nhỏ nhà nghèo đến mức không có tiền mua dầu thắp đèn. Đến tối, cả nhà đều đi ngủ từ rất sớm. Nhưng Khuông Hằng không cam chịu sống mãi trong cảnh nghèo khổ, khó khăn như vậy. Thế là ông đục trộm một cái lỗ trên tường nhà mình, nhờ vào ánh sáng trộm được từ nhà hàng xóm để học bài. Ông hiểu rất rõ rằng chỉ có thông qua con đường học tập mới có thể thay đổi được kiếp sống nghèo khổ. Trải qua những năm tháng miệt mài cố gắng, cuối cùng ông trở thành một nhà trí thức lớn, ra làm quan và lên đến chức thừa tướng. Cần cù là cái gốc của con người, là nền tảng của việc học tập. Những em học sinh đã thông minh lại cần cù thì sẽ càng thông minh hơn, càng ham học hơn, càng có tinh thần trách nhiệm hơn. Tương lai nhất định sẽ trở thành người chính trực. Những em học sinh không được thông minh cho lắm nhưng biết cần cù hiếu học, có thể không vào được những trường đại học lý tưởng nhưng sau này khi bước vào xã hội, cũng có chỗ đứng vững chắc và phát triển tốt trong xã hội. Ngược lại, những em học sinh vốn thông minh nhưng không chăm chỉ, hoặc trước đây chăm chỉ nhưng rồi lười biếng thì dễ trở nên ích kỷ, tham lam, từ đó nảy sinh thói quen gian lận, lừa dối thầy cô và bạn bè, hình thành suy nghĩ không làm mà hưởng, ngồi mắt ăn bát vàng, thể hiện sự vô trách nhiệm với bản thân và người khác. Những người như vậy thì làm sao có được tương lai tốt đẹp? Nhà phát minh Edison nói, nhiều người cho rằng tôi đạt được thành tựu trong nhiều lĩnh vực do tôi là thiên tài. Điều này thực ra không đúng. Bất kỳ một người đầu óc bình thường nào cũng có thể đạt được thành tựu như tôi chỉ cần người đó chịu khó đào sâu nghiên cứu hết mình. Ông còn nói, thiên tài là 1% cắm hứng, 99% mồ hôi. Thực tế đúng là như vậy. Cần cù tạo nên thiên tài. Chịu được khổ hơn người, sẽ thành đạt hơn người. Đây là một gương điển hình về khổ học thành tài ở ngay gần chúng ta. Người có trí thông minh trời phú như thế mà vẫn cần cù chịu khó học tập, thì những học sinh năng lực bình thường như chúng ta càng cần nỗ lực nhiều hơn. Ngọc không giũa không thành trang sức đẹp. Người không học không có tri thức. Thiên tài cũng giống như một viên ngọc quý. Tuy trời sinh là một nguyên liệu tốt nhưng nếu không mài giũa, cắt gọt thì chẳng thể trở thành bảo vật có giá trị cao. Học sinh học giỏi nhất trong trường chưa chắc đã là học sinh thông minh nhất, nhưng chắc chắn là người cần cù, chịu khó nhất. Thiên tài vĩ đại vùng Cambridge, người phát hiện ra định luật vạn vật hấp dẫn. Nhà khoa học Newton, lúc còn nhỏ nổi tiếng là ngốc nghếch ở trường. Kết quả học tập luôn đứng ở top cuối lớp. Nhưng sau này, nhờ sự khích lệ của cha mẹ và thầy cô, ông quyết tâm cố gắng học tập. Sau khi vào được Đại học Cambridge,
Ông đã ở lại đây tới 30 năm. Trong 30 năm này, ông thường kiên trì làm việc 16, 17 tiếng một ngày, cống hiến hết mình cho sự nghiệp nghiên cứu vật lý và khoa học thực nghiệm. Newton trở thành nhân vật nổi tiếng trên thế giới vì ông là thiên tài ư? Không phải. Đúng như câu nói nổi tiếng, thiên tài là do chịu khó mà ra, thông minh là do tích lũy mà thành. Thành công Newton có được chính là do sự cần cù chịu khó học tập. Franklin từng nói, Chủ nhật là ngày đọc sách của tôi. Darwin nói, tôi tin rằng mình chưa bao giờ lười biếng, dù chi nửa tiếng đồng hồ. Những vĩ nhân của thời đại này sở dĩ để lại cho đời những thành tựu vang dội như vậy, chính là bởi thái độ cần cù học tập của họ. Với họ không có chỗ dành cho sự lười biếng. Họ chỉ biết miệt mài theo đuổi sự sáng tạo, cống hiến hết mình cho sự phát triển của nhân loại. Chúng ta cần phải trở thành người chăm chỉ giống như họ. 3. Người quý ở chỗ có chí, học tập quý ở chỗ kiên trì. Chúng ta hãy cùng xem những thành tựu của các vĩ nhân trong lịch sử. Không có thành tựu nào không xuất phát từ sự cần cù chịu khó. Tư Mã Thiên dùng 15 năm để hoàn thành bộ sử ký. Darwin viết nguồn gốc các loài hết 20 năm. Copernicus viết về sự chuyển động quay của các thiên thể hết 37 năm. Marx viết tư bản luận hết 40 năm. Gary viết tiểu thuyết Faust hết 60 năm. Sau khi biết được các thành tựu vĩ đại trên phải dùng mấy chục năm mới hoàn thành, các em có suy nghĩ gì? Những tác phẩm trên sở dĩ có thể lưu danh muôn đời vì chúng được viết nên bởi bề dày tích lũy qua năm tháng và tâm huyết của tác giả. Có nhiều em bình thường lên lớp không tập trung nghe giảng. Chỉ đến trước kỳ thi một tuần mới cuống quýt chuẩn bị. Tất cả các môn đều dồn vào mấy ngày này ôn tập. Nào viết, nào tính nào thì ghi chép. Học thuộc, quên ăn quên ngủ. Hết ngày này qua ngày khác để qua được kỳ thi. Cuối cùng có thể cũng qua. Nhưng thành tích thì trung bình. Không thể so sánh với những em bình thường học tập chăm chỉ. Gần thi ôn tập không gấp gáp vội vàng. Vẫn ăn ngủ điều độ. Từ đó chúng ta có thể thấy, cách học của các em trước là kiểu đánh trống bỏ dùi. Bình thường không chịu khó. Gần thi mới cắm đầu vào ôn tập. Đương nhiên hiệu quả của cách học này cũng kém. Còn các em sau, chủ yếu coi trọng sự tích lũy, học tốt tri thức hàng ngày, duy trì đều đặn. Trước kỳ thi cũng giữ tâm lý bình thường, thì thành tích ổn định cũng là điều đương nhiên. Như Einstein từng nói, trí tuệ không đến từ trình độ học vấn, mà đến từ sự theo đuổi tri thức không ngừng nghỉ trong suốt cuộc đời. Từ lúc còn trẻ, để nghiên cứu khí tượng, nhà khoa học người Anh John Dalton bắt đầu ghi lại tình hình thời tiết của ngày hôm đó vào mỗi buổi tối từ 9 giờ 30 phút. Đêm nào cũng vậy, chưa từng đứt quãng, kiên trì trong suốt 57 năm. Trước khi qua đời vài tiếng, ông vẫn tiến hành quan sát lần cuối cùng. Tay run run ghi xuống dòng chữ, tối nay trời mưa nhỏ. Để tìm được loại dây tóc bóng đèn phù hợp, Edison đã thử đến hơn 1.600 loại vật liệu khác nhau. Sau hơn 50.000 lần thí nghiệm, cuối cùng chọn được dây tóc Wolfram và phát minh ra bóng điện. Có một vị giáo sư già, học vấn uyên bác, rất được học trò kính trọng. Nhưng một hôm, mọi người tới nhà giáo sư chơi, phát hiện trên giá sách của ông không có nhiều sách lắm. Liền hỏi, lẽ nào thầy chỉ đọc từng này sách mà có được học vấn cao như vậy sao? Giáo sư chỉ cười, với trên giá một cuốn sách và nói, điều khác biệt duy nhất của thầy với các em là ở chỗ. Sách của các em thường phần đầu bao giờ cũng bị lật cũ đi, nhưng phần sau thì mới. Còn thầy thì càng về phần cuối sách càng bị lật đến cũ nát đi. Câu nói này nghe tưởng đơn giản nhưng ý nghĩa vô cùng sâu xa. Cũng muốn nói rằng, các em học sinh đọc sách thường không có tính kiên trì, nên đầu voi đuôi chuột. Còn vị giáo sư già thì càng đào sâu nghiên cứu nên thu hoạch càng được nhiều. Người quý ở chỗ có chí, học tập quý ở chỗ kiên trì. Muốn có được sự kiên trì cần giữ được mục tiêu trước sau như một, không được thay đổi xoành xoạch. Cũng giống như người ta đào giếng. Nguồn nước ở cách mặt đất 10 mét. Bạn đào được 7-8 mét chưa thấy nước đâu. Nóng ruột liền đổi qua đào chỗ khác. Lại không thấy nước. Lại đổi chỗ đào. Đổi qua đổi lại. Thực ra chỉ cần đào thêm 2-3 mét nữa là thành công rồi. Người đào giếng liên tục thay đổi mục tiêu. Cũng tốn khá nhiều công sức. Nhưng đến lúc gần chạm tới thành công thì từ bỏ. Thế là phí hoài hết công sức. Các em học sinh trong thời đại này cần đặc biệt chú trọng mục tiêu phải trước sau như một bởi thời đại của chúng ta
thông tin như vũ bão. Thời đại này cơ hội nhiều nhưng cám dỗ cũng không ít. Đứng trước những cám dỗ muôn màu muôn vẻ, các em học sinh chưa thực sự chín chắn trưởng thành, rất dễ buông mất mục tiêu ban đầu của mình, chạy theo những thứ được coi là mốt thời thượng. Muốn giữ được mục tiêu trước sau như một cần có lòng nhẫn nại để vượt qua sự cô độc trước khi giành thắng lợi, vượt qua thất bại trước khi thành công tới. Edison trước khi phát minh ra bóng đèn điện đã làm hơn 50.000 lần thử nghiệm. Rất nhiều lần đều thất bại. Không có sự cổ vũ, tán thưởng của ai cả. Chỉ có cô đơn và lạnh lẽo. Nếu vì thế mà ông từ bỏ, thì có phải phí hoài bao công sức đã bỏ ra không? Xã hội trước mắt chúng ta bây giờ, có rất nhiều người mong muốn thành công và giàu có chóng vánh. Nếu không biết rèn luyện ý chí của mình, không quen với việc một mình suy nghĩ, không chịu được thất bại, thì rất dễ trở thành người sốc nổi, chỉ biết cái lợi trước mắt. Chúng ta nên hiểu một điều rằng, học tập nhất định phải bền lòng. Cuộc đời đi học của một con người, từ cấp 1 đến hết đại học là 16 năm, học hết thạc sĩ là 18 năm, học lên tiến sĩ là 22 năm. Vậy mới thấy, học tập không phải chuyện một sớm một chiều, phải bền lòng bền chí, mới gặt hái được thành công. 4. Trời sẽ thưởng công cho những người chăm chỉ. Cần cù sẽ gặt hái được tri thức đích thực. Trên đời này không có ai thành công chỉ dựa vào khả năng trời phú. Trời đã cho ta năng lực thì sự cần cù giúp ta thành thiên tài. Thời Đông Hán, có một người tên là Tôn Kính. Ông là một chính trị gia nổi tiếng. Khi còn trẻ, ông cần cù hiếu học, thường tự nhốt mình trong phòng suốt ngày học bài. Hàng ngày từ sớm đến tối, ông đọc sách nhiều lúc quên ăn quên ngủ. Đọc sách trong nhiều giờ liên tục, nhiều lúc mệt cũng không chịu nghi. Lâu dần ông trở nên mệt mỏi hay ngủ gật. Ông sợ ảnh hưởng đến việc học liền nghĩ ra một cách. Thời xa xưa, đàn ông để tóc dài. Ông liền tìm một sợi dây thừng, buộc tóc mình lên xả ngang nhà. Khi ông đọc sách mệt buồn ngủ gật, đầu vừa cúi xuống, sợi dây thừng sẽ kéo tóc lên. Như vậy làm da đầu bị đau. Liền bừng tỉnh lại, tiếp tục học bài. Đó chính là câu chuyện Tôn Kính buộc tóc lên xà nhà. Thời Chiến Quốc, có một người tên là Tô Tần, cũng là một chính trị gia nổi tiếng. Khi còn trẻ, do học vấn không nhiều, không sâu, từng làm việc ở nhiều nơi nhưng đều không được trọng thị. Khi về nhà, người nhà cũng rất lạnh nhạt và coi thường ông. Điều này làm ông cảm thấy rất buồn bực. Chính vì thế mà ông hạ quyết tâm phải học cho tốt. Ông thường đọc sách đến khuya, rất mệt mỏi, thường ngủ gật, chỉ muốn lên giường đi ngủ. Ông bèn nghĩ ra một cách, lấy một cái dùi hễ ngủ gật liền lấy cái dùi đâm vào đùi một nhát. Cảm giác bị đau đột ngột sẽ làm ông bừng tỉnh, tiếp tục đọc sách. Hai câu chuyện về Tôn Kính và Tô Tần nói lên tinh thần quyết tâm, chịu khó học tập. Tinh thần nỗ lực học tập của họ thật đáng nể nhưng phương pháp mà họ dùng thì chúng ta không nhất thiết phải làm theo. Lúc trẻ không chịu khó học tập, về già chỉ biết ôm nỗi buồn đau. Những câu chuyện trên đều cho ta thấy rõ một điều, chỉ cần chịu khó, không bao giờ là muộn. Chỉ cần cố gắng thì sẽ có hy vọng. Có thể, bạn đã phí hoài một quãng thời gian, nhưng từ giờ trở đi, chỉ cần bạn nỗ lực, cũng sẽ vẫn còn kịp. Bức thư, người thành công chưa chắc là người thông minh nhất nhưng chắc chắn là người chịu khó nhất. Thư gửi con trai của nhà khoa học Đức Blau. Con trai yêu quý. Con cho rằng mình không đủ thông minh nên lo lắng sau này không làm nên việc gì. Nhưng con có biết không? Thông minh tất nhiên rất quan trọng với một con người. Nhưng thứ quan trọng hơn nữa chính là sự chăm chỉ. Người thành công chưa chắc đã là người thông minh nhất nhưng chắc chắn là người chăm chỉ nhất. Con trai, con có biết câu chuyện về Hilaphill không? Ông ấy là nhà doanh nghiệp nổi tiếng, người khởi xướng và đề xuất công trình cáp điện qua Đại Tây Dương. Năm 16 tuổi, ông rời Stockbridge đến New York tìm kiếm cơ hội làm giàu. Trước khi ra đi, ông được cha đưa cho $8. Đây là số tiền cả gia đình chi tiêu rẻ sẻn mới để dành ra được. Sau khi đến New York, ông đến tìm anh trai David Field, người sau này trở thành nhân vật quan trọng trong giới luật sư ở New York. Lúc ở nhà anh trai, vẻ mặt Hila lúc nào cũng buồn bã. Điều này làm cho một vị khách chú ý. Ông nói với cậu bé Hila rằng, nếu một đứa trẻ ở ngoài lúc nào cũng chỉ nhớ nhà thì ta không bao giờ cho cậu ấy cái gì cả.
Sau này, Hila tới làm việc tại một tiệm tạp hóa tốt nhất ở New York thời đó. Năm đầu tiên, ông làm nhân viên tạp vụ, lương $50 mỗi năm, phải đi làm từ 6-7 giờ sáng. Sau khi thành nhân viên cửa hàng, ông phải làm việc từ 8 giờ sáng đến tối khi cửa hàng đóng cửa. Hila viết trong cuốn tự truyện của mình, tôi luôn phải chú ý đến cửa hàng trước khi khách hàng tới và nhất định không được giao về trước khi khách rời cửa hàng. Tôi chỉ suy nghĩ làm sao để trở thành người bán hàng tốt nhất. Tôi cố gắng học tập tất cả những thứ có giá trị từ tất cả các bộ phận khác. Tôi hiểu rõ rằng, tương lai của tôi, tất cả được quyết định bởi sự chăm chỉ của ngày hôm nay. Ông thường ở lì cả buổi tối trong thư viện. Ông còn tham gia đội biện luận được tổ chức thứ 7 hàng tuần. Thành công của Hila chính là nhờ vào sự chăm chỉ. Nhưng trong mắt của người khác, ông được coi là người thông minh. Suy cho cùng, thông minh chính là cần cù, biết bỏ ra nhiều mồ hôi công sức hơn người khác. Một người bình thường, bằng sự cần cù nỗ lực, tích lũy được khối tài sản đáng kinh ngạc, giành được thành công to lớn, trong mắt người khác sẽ được coi là thiên tài. Harry từng là một người bình thường, con cả trong một gia đình có 10 người con di dân qua Mỹ, nhà nghèo đến mức thường xuyên thiếu ăn. Nhưng ngay từ nhỏ ông đã quyết chí phải vào đại học, trở thành người đi làm có thu nhập ổn định để cải thiện cuộc sống của gia đình. Khi đang học cấp 3, ông rất vất vả. Ngoài việc học, ông còn phải làm việc nhà và đi làm thuê. Nhưng ông luôn vui vẻ làm mọi việc, luôn lạc quan động viên bản thân phải kiên trì. Khi ông mới chỉ là đứa trẻ 10 mấy tuổi đầu, bạn bè thường bảo ông là chịu khó quá mức. Ông giải thích, tôi không có sự lựa chọn nào khác. Tôi bắt buộc phải bận rộn suốt ngày. Nếu không tôi chẳng thể làm hết tất cả những việc trên. Từ buổi sáng lúc mở mắt thức dậy, tôi phải tranh thủ từng phút một cho tới khi lên giường đi ngủ. Cho dù hoàn cảnh rất khó khăn, ông vẫn luôn giữ vững quyết tâm từ ban đầu. Bất kể như thế nào cũng phải vào đại học, hoàn thành ước nguyện của bản thân. Nhưng kết quả học tập của ông chỉ vừa đủ điểm đỗ. Giáo viên phụ trách của trường khuyên ông nên từ bỏ giấc mơ vào đại học. Chọn một trường dạy nghề bình thường có lẽ thực tế và phù hợp với điều kiện của ông hơn. Chắc chắn em sẽ không làm được đâu. Dựa vào kết quả học tập của em mà nói thì sự cạnh tranh gắt gao trong đại học thực sự quá khó đối với em. Nhưng Harry không muốn nghe lời khuyên nhủ ấy. Quyết tâm được hưởng nền giáo dục đại học của ông kiên định hơn bao giờ hết. Tuy rằng chương trình đại học quả thực quá khó đối với ông, vì khả năng đọc hiểu của ông kém đến mức mỗi một chương bài đều phải đọc đi đọc lại 5 lần mới hiểu được. Ông nói, tôi thường xuyên không hiểu mình đang đọc gì, nhưng tôi cứ đọc đi đọc lại nhiều lần cho tới khi hiểu thì thôi. Khi ăn cơm, trước mặt ông bao giờ cũng có một quyển sách. Ông nói, làm bất cứ việc gì, tôi cũng bỏ ra nhiều thời gian hơn người khác, bởi tôi luôn không chịu bỏ qua. Cẩn thận từng ly từng tí làm tốt mọi việc. Tôi chính là kiểu người đã có dây đeo quần vẫn nhất định phải có thêm thắt lưng. Cuối cùng, bằng sự nỗ lực không ngừng nghỉ, Harry đã thành công. Ông không những tốt nghiệp đại học, còn hoàn thành chương trình nghiên cứu sinh, lấy được tấm bằng tiến sĩ. Sau này ông trở thành nhân vật có uy tín trong lĩnh vực dinh dưỡng thực phẩm. Hiện lãnh đạo hơn 2.000 cửa hàng liên doanh về thực phẩm và thực phẩm chức năng trên toàn nước Mỹ và Canada. Sự cần cù chịu khó của Harry đã giúp ông thực hiện được ước muốn của mình, gặt hái thành công. Chúng ta nhất định không được ý lại vào năng lực trời phú của bản thân. Nếu có tài hoa xuất chúng thì sự cần cù sẽ giúp cho tài năng càng nở rộ. Nếu trí lực tầm thường, năng lực cũng không có gì xuất sắc, thì sự cần cù sẽ bù đắp những phần còn thiếu hụt. Nếu mục đích rõ ràng, phương pháp thích hợp, thì cần cù sẽ đem lại những thành quả to lớn. Làm việc không chăm chỉ thì cuối cùng sẽ chẳng thu hoạch được điều gì cả. Người thành công chưa chắc là người thông minh nhất trong xã hội, nhưng đều là những người chăm chỉ nhất. Đối với những người thành công thì chỉ số thông minh không phải là điều cần nhất. Vấn đề cũng không nằm ở khả năng trời phú, mà nằm ở chỗ chịu khó, cần cù. Đối với những người thành công, dù bị người khác nói không đủ điều kiện, họ cũng quyết không từ bỏ hy vọng và cố gắng đến cùng. Cho dù có chút nản lòng nhưng không lùi bước. Nếu không tiếp tục cố gắng thì chẳng còn sự lựa chọn nào khác, cũng chẳng có đường nào để rút lui. Chính bởi vậy, họ tận dụng mọi cơ hội có được từ môi trường xung quanh, nắm lấy từng phút giây trong cuộc sống,
làm bất cứ việc gì cũng cố gắng hết sức. Nhờ vậy mà trở nên nổi bật. Người thành công giống như mầm cây, có khả năng sinh tồn trong kẽ hở chật hẹp. Cho dù phát triển khó khăn đến cỡ nào, họ đều học được bản lĩnh xuyên qua mặt đường cứng ngắc, vươn lên mạnh mẽ. Con trai, con thấy có đúng không? Cha hy vọng con sẽ là một người chăm chỉ. Chỉ có như vậy, con mới lên tới đỉnh cao của thành công. Chúc con vui vẻ. Nhớ con.